Son và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng Son. Cô này đẹp nhưng mà hình như hơi bị vô duyên. Vừa ốm vừa đen vừa xấu mà mắt lồi ra. Cái anh này ngủ nghiến răng ngủ không được, kia mà ngáy ngủ không có được. Nhìn em cũng giang hồ giang nắng như sao. Xin mời quý vị đặc biệt dành một tràng pháo tay để đón chào với cặp vợ chồng đầu tiên. Bây giờ hãy giới thiệu tên đi. Dạ em là Nguyễn Phi Phụng, năm nay em 28 tuổi, em là kiểm toán viên. Em là Danh Thế Minh, em năm nay 30 tuổi, em là giám sát kinh doanh. Rồi, các bạn quen nhau trong trường hợp nào? Dạ em với Phụng quen nhau trong một dịp đám cưới á. Thì tới lúc mà mình vô bàn mình ngồi á, tự nhiên thấy chị đó chị ngồi bên cạnh, quay sang hỏi ủa anh là bạn với mấy người xung quanh hả? Người hỏi câu vô duyên với mình, bạn mấy người trong bàn nữa hỏi câu vậy. Ấn tượng đầu tiên em về vợ em lúc đó là cô này đẹp nhưng mà hình như hơi bị vô duyên. Rồi sao vậy? Cái ngồi nói chuyện một hồi thì thấy rất là mến, nó dễ thương mà nói chuyện rất là hay anh. Xong cái buổi tiệc đó xong em có xin số điện thoại thì em có dặn là khi nào về nhà thì gọi điện cho anh. Nhưng mà tối đó em xỉn cái điện thoại tắt nguồn, cái tối đó về tới nhà rồi gọi điện cho em rồi gọi điện không được. Em gọi điện không được. Dạ. Rồi lúc đó chắc là giận. Dạ không giận anh, tại vì lúc đó ấn tượng với em, ông này xấu lắm. Hồi đó không có được vậy đâu anh, hồi xưa có 50 mấy ký vừa ốm vừa đen vừa xấu mà mắt lồi ra, nhìn kỳ quá, nhìn không có giống người bình thường. Nhưng mà rồi cuối cùng rồi làm sao lại yêu? Dạ đâu có yêu đâu chị, bị tấn công riết rồi thôi rồi phải đầu hàng thôi đó chị. Chà, chắc tấn công dữ dội lắm. Rồi đám cưới thứ 5, cái qua thứ 6 là không liên lạc. Qua thứ 7 cái rồi em gọi điện chị đây rủ ăn cơm trưa. Thì chắc là dặn em là hôm về gọi điện không được hay sao á. Cái mời lời em phải về Long An em ăn cơm ở nhà, nếu anh thích thì anh về nhà em ăn cơm. Cái một tiếng sau em xuất hiện trước nhà. Mà lúc mà đi về là em dự tính là em sẽ ngủ lại nhà này. Không, em không dự tính ngủ ở nhà Phụng. Tại vì ở gần đó cũng có nhà bạn. Là em định đi chơi là tối đó là về nhà bạn ngủ thôi. Nhưng mà tối đó có cái anh bạn của Phụng có tiền là thì ăn cơm xong rồi cái đi hát karaoke xong cũng trễ rồi. Cái em cũng nói sợ lỡ thôi. Thôi trễ rồi thôi chắc anh về nhà cũng xa, thôi chắc anh em mình trả chiếu ngủ đỡ ở đây rồi mai đi làm cũng được. Cái ảnh thì chị Luôn luôn cái hai anh em trải chiếu ngủ ở nhà Phụng. Đuổi hai người không về chị, khổ ghê vậy đó. Trời ơi. hai ông ôm nhau ngủ chung chỗ vậy đó. Dạ đúng rồi đó chị. Hai ôm chị. Ý là chị nói là tình thương mến thương vậy đó, mà ai mà tình địch mà ngủ chung một chỗ, chung một giường với một chiếu bao giờ. Nhưng mà không làm cách gì để mà đuổi cho cái anh ấy về hay sao? Em cũng sử dụng cái chiêu lúc trước là mua bia cho nhà uống rồi. Mà anh đó anh uống cũng được. Đồ mạnh đâu. Đôi mạnh hơn em. Nhưng mà cái người bạn kia của em á, tức là hai người đó thì sáng mai ai là người về trước? Em nhớ cái chi tiết đó là hai người sáng mét nhau kinh khủng quá chị. Cái anh kia thì mét là cái anh này ngủ nghiến răng ngủ không được. Trời ơi, chơi chiêu nói xấu đó. Rồi cái anh kia thì mét anh này ngáy ngủ không có được. Nói chung hai người cứ mét nhau vậy đó, rồi giống như bêu xấu nhau vậy đó chị. Cái ông nào mà nghiến răng, ông nào ngáy? Ông này nghiến răng, ông kia ngáy. Rồi lúc cái gia đình bên em có nói gì không? Có bình luận gì gia đình nói sao mà hẹn hò gì mà sao không có sắp lịch để chung. Trời ơi, phụ huynh cũng dữ dội. Rồi sao nữa? Sau cái đợt đó thì em lại thường xuyên lưu tới nhà Phụng hơn. Thì Phụng cũng coi em là bạn bình thường chứ chưa có là tình cảm thân với em cho lắm. Thì trải qua một cái sự cố là bên nhà Phụng với lại nhà hàng xóm á, sẽ xích mích. Em đứng ra bên giật thì cũng có lời qua tiếng lại vậy đó. Mà chắc nhìn em cũng giang hồ giang nắng hay sao. Cái là hẹn của Phụng cuối tuần là dắt ba lô đi xuống. Cứ mọc rễ ở dưới đó trước rồi tính sau. Em không có nhà cũng dắt ba lô xuống chị. Bao lâu thì lấy nhau? 5 năm á chị. 5 năm. Chà, cứ dắt ba lô xuống rồi đi về, xuống về 5 năm. Ăn ké chắc cũng mấy bồ lúa á chị. Rồi đó. Rồi bây giờ ăn ké mấy bồ lúa thì chắc chắn sau này vợ chắc phải quản lý dữ lắm nha, để mà tôi trừ lại cái khoản mà ông ăn bồ lúa nhà tôi. Đâu không cần phải hỏi cũng biết là ai là người giữ tiền. Em biết lý do tại sao không? Ủa sao nhưng mà nhìn không có, tại vì đây là làm nghề kiểm toán. Đúng không? Cho nên cái chuyện giữ tiền chắc chắn phải là đây rồi. Nhưng mà làm nghề kiểm toán thì coi bộ em lấy được cái đồng tiền ra hơi bị mệt đó. Mệt đó nghe. Nói chung là cái gì nó cũng phải có cái chiêu của nó. Vỏ quýt dày thì cũng có cái gì nó móng tay nhọn. Đâu cái gì móng tay nhọn của em ra làm sao? Khoan, nghĩa là bên này giữ tiền. Dạ. Chi tiền cho em là theo ngày hay theo tuần hay theo tháng?
Dạ chi theo ngày anh. Là cứ một ngày là vợ phát cho 100.000, rồi cứ tầm 2 ngày là vợ cho tiền đổ xăng. Trời ơi vì em nhiều hơn anh rồi. Trời tội nghiệp em vậy. Trời ơi. Vậy sao anh đủ anh? Ngày em 50 không? Em 70. 70. Mà bao luôn tiền xăng nữa nha. Anh thấy anh hạnh phúc Vậy là chưa? có thể là cái khả Trời năng ơi em thấy anh hạnh phúc chưa? có thể là cái khả năng anh quốc thuận mạnh hơn anh về cái khoản bào. Phụng ơi, anh buồn. Anh Nghe chưa? là sao? Là em siêu hơn bạn này về vấn đề mà bào với bòn với tìm cách làm móng tay nhọn đó, hiểu không? Đâu em kể thử cái móng tay nhọn của em xong rồi chị sẽ bật mí cái vụ móng tay nhọn của anh Thuận. Thì ví dụ như em làm giám sát kinh doanh, em hay đi ăn nhậu nhiều, hay giao tiếp, hay gặp bạn bè, hay là phải dẫn anh em sale đi nhậu nhẹt vậy đó. Thì những lần vậy thì em cứ nói vợ chi tiền nha, ok chi á thì thôi lấy cái đó. Còn không có thì bắt đầu nói mình đi làm mình phải giao tiếp giao tế này nọ, ví dụ như lương bao nhiêu đó thì nó tính luôn cái chi phí đó rồi. Và em mà không có tính chi phí đó cho anh thì làm sao anh làm việc này nọ. Thì cái đó cũng là một cách. Hoặc là ví dụ như đi mua đồ, mua cái gì về cho mình là mình phải làm cái vẻ ra không thích. Ví dụ như mua cái áo đó em mua màu nâu nó giàu xanh mặt, rồi đưa tiền cho mình mua thì nó có dư. Xăng thì nhiều khi mình chở sắp tới ngày đổ xăng rồi mình không có đổ, em lên mình chở đi chơi dạo ký cho cái xăng đổ xăng em ơi. Vậy là mình rút được một cái khoản xăng nữa. Còn cách nào nữa không em? Không, bây giờ phải hỏi Phụng hỏi vợ nè. Có cái cách bòn nào mà em phát hiện ra không? Bữa giờ nãy giờ những cái chiêu này là em biết hết không? Biết chị, biết còn nhiều hơn nữa đó chị. Ví dụ như lâu lâu bảo là em ơi bữa nay có anh em này kẹt tiền mượn, cái em cũng đưa cho mượn, rồi xong không bao giờ thấy hoàn lại chị. Lâu lâu hỏi cái ủa nó trả chưa anh, sao em không thấy anh báo lại, nó trả rồi mà anh xài hết rồi em ơi. Rồi có cách bòn nó đột phá hơn. Mới gần đây á là mới biết phát hiện thêm cái cách là ảnh làm một cái tài khoản điện thoại á chị. Trước khi chuyển lương cho em á, hoặc là ai lâu lâu mà chị cho tiền á là nhét vô cái tài khoản đó là em không lấy được. Bắt đầu lâu lâu cái nạp tiền cho nhân viên này, nạp tiền cho người kia là lấy tiền lại. Cái chiêu đó được á. Dễ thương quá. Nhưng mà nói chung mình biết mình cũng vui vẻ đúng không? Nói chung là Phụng biết là từ khi mà có 1 tháng cái Phụng đưa tiền cho em giữ lại. Em hay cằn nhằn cái nói thôi tháng nay anh giữ tiền đi, em không có giữ nữa. Mình hiểu. Rồi cái đưa cho em giữ 1 tháng. Cầm tiền cục tiền của mình nữa, tiền của vợ nó nhiều hết. Đã quá luôn. Tháng rồi dỗ anh ơi, tháng này có dỗ bao nhiêu chi anh ơi em chuẩn bị đi công tác rồi anh chi cho em 1 triệu tiền xài giặt. Cái gì là chi mới 4 ngày sau em kiểm lại cái hết 10 triệu khủng hết. Cái em ơi thôi anh đưa lại cho em nha. Cái không nhận. Cái bây giờ mà em không nhận thì chắc hai vợ chồng mình tháng nó ăn mì gói. Năn nỉ dữ lắm cùng đưa được cái cục đó, sao em mừng lắm vậy. Mà từ sau mà đưa cái đó xong thì giờ là biết mấy cái chiêu bòn của em hết. Thành ra vậy em phải kiếm nhiều cách mới, tí tối anh Thuận giúp em. Anh ơi, qua chương trình này sẽ có những cặp vợ chồng rất là cảm ơn chương trình, nhưng cũng có những ông chồng qua chương trình này xong rồi phận tôi với chị Vân, bởi vì qua chương trình này xong vợ biết thêm nhiều cách bòn. Bây giờ vậy nè, hỏi gì theo em, cái mà quản lý chi tiêu mà xích sao như vậy là cái tật xấu hay là cái tốt của vợ? Qua cái tháng mà em gửi tiền lại cho vợ mà vợ chi tiêu qua nguyên 1 tháng mà 5 ngày cuối luôn mới hết tiền á, em thấy giỏi, cực kỳ giỏi đúng không? Giỏi không phải tốt không phải xấu mà là giỏi. Chia sẻ với Minh luôn là mình cũng giống như bạn, nói chung cũng có khoảng thời gian rồi vợ của tôi nói ông xài ghê quá, không bây giờ tôi đưa tiền cho ông tự ông chi tiêu. Tôi nói thôi nghĩ sao vậy, đưa tôi đi chi tiêu xong khoảng chừng là tới nửa tháng là hết tiền. Thôi nhưng mà khi mình cầm tiền mình chi tiêu anh thấy mình nó nhỏ nhen lắm anh ơi. Cái gì đúng rồi, tính giống như nè, tiền rác nè, tiền nước, tiền điện, rồi tiền sửa xe, tiền rửa xe, nó kỳ đó. Mình đàn ông trai mà tính cái đó. Thôi tối đi nhậu tự nói chuyện đi. Ta đang nói chuyện chung tự nhiên cái hai người á tiêu lòn nhau cái chuyện đó. Theo em thì nếu mà nói về tật xấu của vợ em thì là những cái gì là xấu? Cái tính xấu nhất của vợ em là hay nó xấu chồng. Mọi người có thấy nãy giờ dạch mặt cái đại hội mà bây giờ mình hỏi khán giả là công tâm nhất nè, mọi người nãy giờ có thấy là Phụng nói xấu Minh không? Có không?
Rồi như là Rồi bây giờ đơn là đặt ông nữa. chồng nói xấu vợ. Rồi coi như đơn đặt nữa. Rồi sao, rồi có cái gì xấu nữa? Nói chung tính xấu về em thì nhiều. Em nói ví dụ như là cái bướng, mẹ em là người Bắc, nhà em mỗi lần ăn cơm này không mời bà ăn cơm, mời bác ăn cơm, mời mẹ ăn cơm, mời anh ăn cơm, mời xong hết rồi mình mới ăn cơm. Đó là chuyện rất là bình thường. Còn đối với vợ em thì anh ăn đi chứ mời làm gì. Thời gian dài lắm mới sửa được tính đó. Chị bướng thì nói là không nghe liền, cứ làm cho tức lên trời vậy. Nghĩa là thích Tức là thích chọc tự gan, sửa. thích chọc gan. Phải chị, tại vì em là người gốc Nam luôn mà có hai vợ chồng ở chung với nhau thôi. Ăn cơm nhiều khi em quên mời cái giận chị. Giận á. Thành ra là em mời nó chồng rồi nhỏ giận chồng nhen à? là ảnh đó. Cái người này là hay giận hờn đúng không? Hờn mát ghê lắm anh. Em anh cùng phe anh Thuận. Đâu bây giờ tới em đi, em kể tật xấu đi. Nào kể đi. Điều đầu tiên mà lúc mà em ấn tượng á là em về nhà gặp mẹ ảnh á, mẹ ảnh rất là kỹ tính, rất là sạch sẽ, chu đáo. Thì em cũng mừng lắm, em nghĩ trời ơi mẹ vậy chắc là con rất là sạch sẽ, tươm tất. Tới chừng cưới xong mới phát hiện trời ơi kinh khủng, ở dơ kinh khủng luôn, lười kinh khủng luôn. Ăn cái tô xong là quăng đó, cởi cái quần ra là cái để đó, không có cái dọn dẹp gì hết á. Đi công tác về là cái nhà em không bước có chỗ bước vô luôn chị. Rồi, Trời cái ơi, đó chắc là quăng lười biếng. đầy Cái đó là nhà lười biếng. luôn hả? Rồi còn cái gì nữa? Rất là nóng tính, hay cáu bẳn với em, là hay chê vợ á chị. Cái gì cũng chê được hết á. Em lì lắm, em lười lắm, em dở lắm, em tệ lắm. Suốt ngày cứ nói vậy, em làm cái gì cũng chê em được hết á chị. Hồi nãy chồng nói là vợ hay nói xấu chồng. Bây giờ vợ nói là chồng hay chê vợ. Vậy là có qua có lại rồi em. Nếu như mà anh nghe chuyện của vợ em trước và sau đó em nói lại một câu là vợ em hay nói xấu em, thì nãy giờ là vợ em nói xấu em đó. Không sao đâu, nãy bây giờ là tới chương trình nói xấu nhau mà. Đâu đại hội giặt mặt. Rồi bây giờ em muốn chồng em thay đổi gì? Dạ bớt chơi game lại chị. Bớt được không? Dạ được, lúc trước em chơi 4 trò, giờ em còn chơi 1 trò. Trời. Không được. Tại em muốn vợ em thay đổi gì? Một điều, có nhiều thứ trong đó được không? Không, một điều thôi. Mà tiên cho một điều thôi. Nghe lời em một tí. Vẫn bị bướng đúng không? Bây giờ ra điều kiện đi. Nghe lời anh đi, anh không chơi game. Dám không? Giao nghe lời anh đi, anh không chơi game. Đó. Em trả lời đi. Nhưng quan trọng cái lời gì chị, nhiều khi yêu cầu của anh nó không có phù hợp chị ơi. Em à, thực ra đàn ông á dễ dụ lắm, ăn thua mình thôi. Ví dụ giờ á mình cứ dạ vâng chồng mình đâu mất mát gì đâu em, đúng không? Cho nên bây giờ đó em nghe lời anh đi, anh không chơi game. Nghe lời anh đi, anh không chơi game nữa. Đó, rồi nói câu đi. Dạ nha. Rồi em sẽ nghe lời anh nếu anh bớt chơi game lại. Giờ em nói là anh bớt chơi game lại thôi chứ không nói là không chơi nữa. Bớt chưa? Em bị hố rồi đó, thấy chưa? Nói lại không? Chơi game đi. Thôi đó mình chốt rồi, tôi chốt. Tôi chốt. Trời ơi, trai tài gái sắc, mà thực ra là trai sắc gái tài nữa đó. Rồi, cảm ơn. Này đủ hết trơn. Da thì ngâm còn mắt thì rất là to mà lóng lánh. Ảnh nó cưa cẩm lâu quá cái mình mềm lòng. Ảnh giấu em mà cũng giấu bên gia đình em hết. Phải có đạo vô đạo rồi mới cưới được. Xin quý vị dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng tiếp theo. Chào em. Xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Em tên là Bùi Nguyễn Kim Hưng, năm nay 26 tuổi, làm nhiếp ảnh tự do. Em giới thiệu về mình đi. Dạ em tên là Cúc, năm nay 26 tuổi. Hiện tại em đang làm nhân viên văn phòng ạ. Rồi Hưng và Cúc là gặp nhau trong một trường hợp đặc biệt nào? Hai đứa em học chung trường, chung lớp. Thì nói chung mà em thích là từ năm lớp 10 rồi. Lúc đó là bạn 16 tuổi. Dạ, 16 tuổi. Mà bây giờ là bao nhiêu? 26. 26 tuổi, mối tình 10 năm. Yêu cô gái này 10 năm trời. Mối tình học sinh ngưỡng mộ cho một tràng pháo tay. Rồi bây giờ hỏi ông chồng luôn. Em là nhiếp ảnh thì chắc chắn em phải là người say mê cái đẹp. Vậy thì em yêu vợ em vì cái gì? Chắc là em thích mình dây. mình dây. Lúc đó là vợ em chắc cũng mình dây đúng không? Dạ dây lắm, có 35 kg à. Dây cỡ đó 35 kg à? Vậy là dây hơn bây giờ nữa ha. Dạ. Cái đó nếu mà tạm gọi là dây ni lông. Mà lúc đó da thì ngâm còn mắt thì rất là to mà lóng lánh đẹp lắm. Còn vợ thích chồng ở điểm nào? Nói chung mà ảnh nó cưa cẩm lâu quá cái mình mềm lòng. Mềm lòng là dạ. nước chảy đá mòn đó phải không? Dạ. Rồi bây giờ các bạn là yêu nhau 10 năm hay cưới à? Dạ mới cưới Dạ. tháng 3. Ồ, vậy chắc là cái hôn nhân của các bạn suôn sẻ lắm hả? Mới đầu mọi chuyện rất là suôn sẻ. Nhưng mà cái trước đám cưới 1 tháng thì em nói chung em không có chuẩn bị tâm lý kỹ cho vợ, là dẫn đến hiểu lầm giữa vợ với gia đình bên em. Hiểu lầm về cái vấn đề gì? Dạ là hai đứa là khác tôn giáo. Bên Mà em nghĩ đơn giản thôi. Trước 1 tháng là học mà dẫn vợ đi học giáo lý vô đạo là vừa rồi. Nhưng mà không ngờ là tới học tới 6 tháng mới xong. Cho nên lúc đó thì
trễ quá. Thế là mẹ không cho cưới hay sao? Dạ đúng rồi, mẹ phải bắt học phải có đạo vô đạo rồi mới cưới được. Thì lúc đó em cũng bồng bột mất bình tĩnh đi thì mới tự tổ chức đám cưới. Tức là tự đứng ra. Lúc đó cũng chưa có suy nghĩ được chín chắn. Lúc đó là em cũng đồng ý việc đó? Dạ ban đầu là do ảnh cũng giấu em đi, đến lúc mà thiệp thì cũng đã phát đi hết rồi. Thì cái hôm đám cưới thì là coi như có gia đình bên ngoại không? Có đầy đủ hết. Dạ. Rồi sau khi đám cưới xong thì vợ em tiếp tục đi học giáo lý. Chị muốn hỏi trước khi cưới mà gặp cái sự cố như vậy thì em cái cảm giác em sao? Lúc đó ảnh giấu em mà cũng giấu bên gia đình em, nói là mọi chuyện cứ để anh lo như vậy. Trước đám cưới 6-7 tháng thì cũng có nói cho mẹ biết. Mẹ kêu là hay học đạo chưa thì lúc đó em mới kêu là đi rồi, nhưng mà thật sự chưa có dẫn vợ đi, tại lúc đó nghĩ là nó đơn giản thôi cho nên tới bây giờ thì cái khoảng cách giữa mẹ chồng với lại vợ em thì còn hơi xa quá. Nhưng mà hiện giờ là tụi em đang ở nhà của bên chồng hay là ở riêng? Ở riêng. Ở riêng và chưa có một cái hóa giải với lại mẹ chồng, thì như vậy thì nó ảnh hưởng đến cuộc hôn nhân của tụi em không? Dạ nhiều khi cũng suy nghĩ lắm chị. Khi mà đối diện trước người lớn vậy mình cảm thấy mình có lỗi, mình cũng chẳng nói được gì. Mà cũng không thể nào mà nói lên được cái lòng mình chuyện này. Không thể nào đứng đối diện trực tiếp mà nói chuyện với lại ba mẹ để cho ba mẹ hiểu là mình biết mình sai đó. Bây giờ vậy nè, thực ra là có một cái chi tiết này là nếu mà các cụ mà thực sự giận tụi em á thì cái ngày đám cưới á, là các cụ đâu có mặt, đúng không? Nhưng mà cái vấn đề ở đây là giận chứ không hề ghét. Cái ghét mới là cái sợ, chứ cái giận á, là một cái rất bình thường trong cái việc này. Bởi vì rõ ràng khi mình làm như vậy là các cụ giận rồi, nhưng mà các cụ vẫn thương cho nên các cụ mới có mặt ở đám cưới tụi em. Bởi vì sao biết cuộc đời đám cưới một lần thôi, thì tụi em phải hiểu được cái vấn đề đó để tụi em chủ động làm cái việc là sau đám cưới là nghĩa vụ của mình là mình phải tìm mọi cách mình hóa giải cái khoảng cách này đối với mẹ chồng cũng như là mẹ vợ mình. Em phải làm chứ còn đừng có hy vọng các cụ làm, bởi vì các cụ đã làm rồi. Khi đám cưới tụi em là các cụ đã có mặt, có nghĩa là các cụ đã nhúng một bước rồi và chứng tỏ rằng các cụ rất thương mình, rất lo cho những đứa con của mình rồi. Cho nên bây giờ tụi em á, phải gạt tất cả những khoảng cách đó đi để tụi em phải là cái người chủ động hóa giải cái mối quan hệ này. Nhiều khi á, người lớn á, người ta chấp nhận là người ta đau khổ như vậy, tới lúc người ta chết thì thôi, chứ người ta không có xuống nước cái chuyện này. Dạ đúng. Em hiểu không? Cho nên bây giờ vậy, sẵn đây á, tụi em muốn nói cái gì từ trong đáy lòng của mình thì tụi em nói đi, rồi sau đó thì mình sẽ nói chuyện tiếp. Dạ, qua chương trình này thì con cũng hy vọng là ba mẹ hai bên cùng biết tụi con đang bắt đầu lại từ đầu hết. Ba mẹ tha lỗi cho tụi con, với lại con hứa tụi con sống với nhau thật là tốt, ba mẹ đừng lo nữa. Dạ thì thông qua chương trình này thì con cũng xin lỗi ba mẹ là con đã không bình tĩnh và không chuẩn bị trước tâm lý cho cả hai bên gia đình để mà dẫn đến cái sự rối như trong đám cưới vừa rồi. Nhưng mà con cũng phải cảm ơn ba mẹ là đã đến đầy đủ và cho đám cưới con được suôn sẻ. Rất mong là nếu như hai quý vị phụ huynh của bên nội cũng như bên ngoại hôm nay quý vị nếu có coi chương trình này thì quý vị hãy mở lòng và có một cái sự đồng cảm cũng như là thông cảm đối với sự dại dột non nớt của con mình. Tuổi trẻ mà lúc nào cũng háo thắng, lúc nào cũng có những cái việc mà làm bốc đồng, thiếu suy nghĩ. Thì đã nói là nước mắt chảy xuôi chứ có bao giờ chảy ngược đâu, mình không thể bỏ con mình được. Thì ở đây thì quý vị hãy nghe cái sẻ chia, cái tâm sự của hai đứa con của mình để mà mình có thể tha thứ và bao dung cho các con. Bởi vì rõ ràng ở đây chị thấy thần sắc của cô dâu á buồn quá à. Em mặc đồ rất là lộng lẫy, kim sa hột lựu vậy chứ mà cái ánh mắt của em rất là buồn. Chị có một cái cảm nhận á, em giữ rất nhiều những cái bí mật ở trong lòng, đúng không cưng? Đó, ngày hôm nay nếu như có những cái điều gì mà em còn chưa chia sẻ hết với chồng thì em hãy nói đi, đừng có chịu đựng một mình. Nhiều khi em nghĩ là nếu mà chuyện buồn nói ra cả hai cùng buồn, nên để em một mình giải quyết. Không, cái suy nghĩ đó rất là tiêu cực. Bởi vì á, có những chuyện một mình gánh, nếu như nó có lợi ích cho cái gia đình nhỏ của mình thì mình sẽ gánh. Nhưng có những chuyện nếu em gánh một mình em, bây giờ chị nói ví dụ, em có yêu chồng em không? Có. Em có biết chồng em yêu em không? Dạ có. Nếu như bây giờ chị nói ví dụ thôi, em không giữ bản thân em cho chồng em, mà chị hình dung đi, nếu cha mẹ em mà mất em hoặc chồng em mất em á, thì chuyện gì sẽ xảy ra, đúng không? Có nghĩa là ở đây em không phải giữ em cho bản thân em, mà em phải giữ cho cha mẹ em, cho chồng của em. Còn nếu như sau này có con phải giữ cho con nữa. Mình bây giờ hết là của riêng mình rồi, đúng không?
Chẳng thà mình độc thân mình chưa có gì thì thôi, nhưng mà khi mình đã sinh ra trong cuộc đời này, mình còn phải báo hiếu cha mẹ, mình còn phải lo cho chồng, lo cho con. Em không nên làm như vậy. Chị nói ví dụ nè, buồn chồng mình thì mình sẽ nói là anh ơi thế này thế nọ thế kia, anh đừng làm như vậy. Còn nếu mình buồn mẹ chồng mình hay là cha chồng mình hay là những người anh chị em trong gia đình chồng, mình vẫn phải sẻ chia với chồng mình. Biết đâu được á, khi em sẻ chia với chồng em hay là em sẻ chia với chương trình, chị nói ví dụ đi, bây giờ em sẻ chia với chị đi, bằng cái kinh nghiệm của người đi trước, chị sẽ khuyên được em rất nhiều điều bổ ích. Chị nói ví dụ sau này khi em có con rồi, em sẽ hiểu cái lòng của người mẹ, người cha đối với con, thì em sẽ hiểu được mẹ chồng em cũng như mẹ ruột của em tại sao lại giận tụi em, chứ không phải là mẹ khắt khe hay gì đâu. Để một đứa con nuôi nó lớn trưởng thành chừng này á, không có đơn giản đâu em. Mà bây giờ nếu như làm như vậy để chi, để nghĩ là tụi con mình có hạnh phúc thôi, chứ giờ mình giận nó mình đâu sung sướng gì đâu cưng. Trời ơi, giận con khổ lắm, đau đớn lắm, hiểu không? Cho nên rằng á, cha mẹ giống như chuối trên cây rồi. Bây giờ tuổi không còn bao nhiêu nữa, tranh thủ hết sức những cái thời gian để mà mình báo hiếu. Em hiểu không? Mình có hiếu với cha mẹ thì con cái mình nó mới có hiếu với mình, đúng không? Đêm nay về tâm sự hết cho chồng nghe, và em phải lắng nghe, phải thấu hiểu. Hai vợ chồng cùng nhau giải quyết, đó là một điều. Điều thứ hai, sống chết gì phải xóa cái khoảng cách với mẹ chồng và với mẹ vợ nha. Cố gắng nha. Và bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Kính thưa quý vị, chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một TV Toshiba Lex trị giá 30 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một máy giặt Toshiba trị giá 14 triệu 960 ngàn đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ bếp ga âm kiến và một máy hút khói diệt khuẩn của Kikwa. Trị giá của bộ sản phẩm này là 4 triệu 500 ngàn đồng do công ty Mekong tài trợ. Và món quà thứ tư đó là một món quà nhỏ xíu, chính là một miếng cước. Chui nồi. Bây giờ chúng ta đến phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn nghe rõ nha, nghe kỹ nha. Bây giờ quay lưng lại nè. Lần đầu tiên các bạn hẹn hò ở đâu? Rồi xong rồi nè, cặp này ta xong rồi nè. Đó, quay qua đây nha. Lần đầu tiên Hưng và Cúc hẹn hò ở đâu? Này ba, quay ra. Quán kem. Quán kem. Đây, còn bây giờ cặp này, coi cặp này nè. Minh Phụng nè. Rồi các bạn. Hai bác ở nhà. Hay quá, trời ơi. Trời ơi. Bây giờ cho chú rể đi. Bây giờ xin mời hai chú rể có tiền để coi ai sẽ là thắng nha. 1, 2, 3. Rồi. Xong. Như vậy Cúc với Hưng sẽ là cặp vợ chồng đầu tiên lựa chọn nào. Rồi 1, 2, 3. Màu gì? Màu vàng. Màu vàng. Màu vàng. Bên này để coi bên này. Bên đây. Hai bạn 1, màu gì? 2, 3. Màu đỏ. Màu đỏ. Rồi tôi màu xanh. Rồi của ai nấy hưởng. Bữa nay cái miệng tôi ngậm ngãi. Đúng rồi, ngậm ngãi nói đi. Cước chui nồi, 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 cước chui nồi. Còn tôi hy vọng rằng là cái tủ lạnh không nằm trong đây. Thôi mở luôn đi. Máy giặt Toshiba trị giá 14 triệu 960 ngàn đồng sẽ nằm ở trong cái thùng màu vàng hoặc màu đỏ. 1, 2, 3. Chúc mừng cặp vợ chồng Minh và Phụng đã may mắn nhận được một máy giặt của Toshiba trị giá 14 triệu 960 ngàn đồng. Và đồng thời cũng xin chúc mừng luôn cặp vợ chồng Cúc và Hưng. Kính thưa quý vị, khi mà chị Hồng Vân mở cái hộp quà lên nhận cái tivi, chị Hồng Vân buồn không chị? Buồn. Nhưng khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son rất vui. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta sẽ có cơ hội sở hữu được chiếc tivi của Toshiba trị giá 30 triệu đồng. Bằng cách đơn giản thôi, hãy trả lời câu hỏi của chị Hồng Vân ngay sau đây và gửi về cho chương trình chúng tôi câu trả lời và thực hiện các bước như sau. Bước thứ nhất, like vào trang Facebook Vợ Chồng Son. Và bước thứ hai, like vào trang Facebook Toshiba. Bước thứ ba, tải phone mẫu về và trả lời câu hỏi sau đây của chị Hồng Vân và gửi về địa chỉ email vợ chồng son@mcv.com.vn. Bây giờ là đến câu hỏi của quý vị khán giả. Quý vị hãy cho biết cặp vợ chồng đầu tiên, anh chồng được vợ phát cho một ngày bao nhiêu tiền? A là 50 ngàn, B là 100 ngàn, C là 150 ngàn. Và câu thứ hai là có bao nhiêu người đoán đúng câu hỏi này? Và nhớ hãy trả lời câu hỏi này và gửi về cho địa chỉ email vợ chồng son@mcv.com.vn ngay từ bây giờ cho đến lúc 22 giờ 30 phút tối Chủ nhật tuần sau.
Còn bây giờ chương trình Vợ Chồng Son tạm thời nói lời chia tay các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong chương trình kỳ sau nhé. Có nghĩa là mỗi buổi tối Chủ nhật vào lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.